Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tôi rõ ràng là một học sinh giỏi mà Kiến cũng không muốn dẫm lên. Và Liên Hợp Quốc đã bắn tên lửa vào tôi. Bởi vì thế giới này zombie khủng hoảng bùng phát, tôi được chọn để kiểm soát 1 triệu thây ma. Nhìn thấy ở đây tôi chỉ muốn nói, đã chờ thống trị thế giới đã thối nát từ lâu rồi. Đã đến lúc tôi mở ra một kỷ nguyên mới. Khi đếm ngược kết thúc, một giao diện xuất hiện trước mặt tôi. Tôi nhẹ nhàng chạm vào hệ thống mở ra. Vật chủ Dương Bình, chủng tộc, thây ma, cấp bậc. Giá trị thanh lọc ma trận zombie thông thường không chia 10. Tài năng, thanh lọc tiến hóa. Nhiễm virus. Mỗi lần nuốt một cơ thể sống có thể nhận được 1 điểm nhiễm virus. Virus thây ma trong cơ thể bạn có sức lây nhiễm rất mạnh. Bất kỳ con người nào bạn cắn sẽ trở thành đồng loại của bạn. Dưới sự kiểm soát của bạn, bạn cũng có thể nhận được 1 điểm giá trị. Tôi xem xong bảng thuộc tính của mình. Cả người đều không thể bình tĩnh, vốn đã chuẩn bị cho sự sống còn trong ngày tận thế. Nhưng không ngờ bản thân lại là nguồn gốc của ngày tận thế. Tôi có thể cảm nhận được thân thể của mình hình như cũng đã hoàn thành một loại biến hóa nào đó. Thính giác, thị giác, khứu giác đều trở nên nhạy bén. Sức mạnh của bản thân cũng mạnh hơn mấy lần. Tôi cảm thấy một cơ thể tràn đầy sức mạnh. Mặc dù trong lòng có phấn khích, nhưng tôi không quá phấn khích, bình tĩnh hơn trước. Tôi biết rõ là ma trận zombie. Mặc dù chất lượng thể chất đã được cải thiện về mọi mặt, nhưng vẫn là máu thịt. Một khi danh tính bị lộ, đối mặt với sự bao vây và đàn áp của nhân loại chỉ có một sống sót phải tránh ánh mắt con người. Và hoàn thành lần tiến hóa đầu tiên trước, nâng cao sức mạnh bản thân, đồng thời thành lập một đội xác sống. Lúc này ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa dồn dập. Mẹ Dương Bình biết bạn ở nhà. Mong mở cửa cho tôi. Tôi lập tức nhận ra đó là sếp của mình, Tiêu Văn Tĩnh. Chắc là ban ngày tôi đã cúp điện thoại của cô ấy từ nhân viên tiếp tế. Bây giờ tôi có một danh tính mới. Đối mặt với Tiêu Văn Tĩnh tức giận đến tìm tôi. Chắc chắn là chỉ số tiến hóa được gửi đến cửa. Tôi đi đến cửa và mở cửa. Khoảnh khắc cánh cửa mở ra, Tiêu Văn Tĩnh nghiến răng gọi Dương Bình. Cậu có biết tôi vì giữ khách hàng đã chi bao nhiêu tiền? Số tiền này cậu phải bù lại cho tôi. Nếu không, sau này cậu sẽ không bao giờ được ở công ty. Tôi không ghi nhớ lời nói của cô ấy. Một cái nắm lấy cánh tay của Tiêu Văn Tĩnh. Cánh tay phát lực trực tiếp kéo Tiêu Văn Tĩnh vào trong nhà. Lúc Tiêu Văn Tĩnh chưa kịp nói chuyện, 5 ngón tay khóa chặt cổ họng cô ta. Móng tay sắc nhọn dùng 5 ngón tay dễ dàng cắt đứt cổ của Tiêu Văn Tĩnh. Vi rút qua móng tay, nhanh chóng chui vào cơ thể Tiêu Văn Tĩnh. Lúc này Tiêu Văn Tĩnh đôi mắt đỏ tươi, răng nanh lộ ra ngoài. Tốc độ cơ thể nhịn không được, chỉ vài giây, cô ta không có bất kỳ động tác đấu tranh nào. Chúc mừng, máy chủ lây nhiễm thành công một vật chủ tiến hóa của loài người. Trong đầu tôi cũng xuất hiện thông tin về Tiêu Văn Tĩnh. Cùng với sự xuất hiện của thông điệp này, tôi không chỉ cảm nhận được sự kiểm soát tuyệt đối đối với Tiêu Văn Tĩnh, biết rõ tình trạng thể chất của cô ta. Sức mạnh của cơ thể, thính giác và khứu giác, tầm nhìn đã được cải thiện gấp 2 hoặc 3 lần, có thể dễ dàng phát hiện vị trí của con người và có khả năng giết người. Quan trọng nhất là tài năng chia sẻ thông tin của Tiêu Văn Tĩnh. Tài năng chia sẻ thông tin này khiến tôi rất vui, cho dù không xuất hiện cũng có thể biết hết chuyện thế giới. Hệ thống mỗi một thây ma tôi lây nhiễm, tất cả đều có tài năng chia sẻ thông tin. Phàm là bị chủ thể khống chế zombie dị thú, tất cả đều có tài năng chia sẻ thông tin. Bởi vì cấp độ của vật chủ mẹ thấp hơn, chỉ có thể kiểm soát thế hệ thây ma đầu tiên. Vật chủ mẹ tiến hóa đến cấp 1, bạn có thể kiểm soát tất cả các thây ma sau một thế hệ. Tôi cần phải tiến hóa một vài lần để đến phần. Sự phân chia đẳng cấp của ma trận và thây ma là giống nhau. Xác sống bình thường, xác sống cấp 2, 5. Nhận được câu trả lời của hệ thống, trái tim tôi vững vàng hơn. Ý tưởng hoàn thành sự tiến hóa đầu tiên. Hệ thống, xác sống có phát sinh ý thức trong quá trình tiến hóa không? Có trí tuệ. Tôi là vật chủ mẹ, có luôn kiểm soát tuyệt đối chúng không? Sau khi tiến hóa thành cấp 3 cho xác sống vật chủ, sẽ có ý thức của riêng mình. Mức độ phát triển trí tuệ tương đương với trẻ em khoảng 10 tuổi. Sau khi tiến hóa thành cấp 5, trí tuệ, mức độ phát triển tương đương với người lớn bình thường. Với sự gia tăng của đẳng cấp tiến hóa, thây ma sẽ có được trí tuệ thấp hơn con người. Nhưng bất kể thây ma tiến hóa như thế nào, không thể thoát khỏi sự kiểm soát của ma trận. Xác sống chỉ có một con đường tiến hóa. Cơ thể sống bị nhiễm bệnh không thể lấy được chất béo tinh khiết. Nhiễm trùng cơ thể sống để lấy chất béo tinh khiết. Đặc quyền của ma trận. Khi cơ thể mẹ đạt đến một cấp độ nhất định, bạn có thể giúp thây ma hoàn thành tiến hóa thông qua quà tặng. Ngoài ra, xác sống muốn tiến hóa, cách duy nhất là nuốt sống. Tất cả các câu hỏi đều được hệ thống trả lời. Trong mắt tôi cũng có chút mong đợi. Nhưng tôi hiểu, bây giờ ưu tiên hàng đầu là nhanh chóng lây nhiễm cho 9 người. Hoàn thành tiến hóa đầu tiên. Nhưng con mồi đến từ đâu? Nó cũng trở thành vấn đề trước mắt. Lát nữa, tôi có một kế hoạch rõ ràng. Đi tìm con mồi có rủi ro, dễ dàng phơi bày bản thân. Tôi nhìn về phía Tiêu Văn Tĩnh, đã ra lệnh đầu tiên cho cô ta. Sau khi Tiêu Văn Tĩnh nhận được lệnh của tôi, lấy điện thoại ra và thao tác. Toàn bộ hành động rất suôn sẻ, không khác gì người bình thường. Lát nữa, Tiêu Văn Tĩnh đặt 9 đơn hàng mang đi trên điện thoại di động. Chọn địa điểm giao hàng từ gần đến xa, đảm bảo rời thời gian giao hàng. Những nhân viên giao hàng đến giao hàng này là đối tượng lây nhiễm mà tôi đã xác định. Hơn 10 phút sau, một tiếng gõ cửa vang lên. Qua mắt mèo, sau khi xác định người bên ngoài là nhân viên giao hàng, tôi dứt khoát mở cửa. Nhân viên giao hàng thấy cửa mở ra, cung kính đưa đồ ăn mang đi lên. Tôi đưa tay về phía người giao hàng. Ngay khi chuẩn bị lấy hàng, cử chỉ của tôi đột nhiên thay đổi. Tay phải như sấm, không kịp bịt tai che miệng mũi hắn. 5 ngón tay trải nắm chặt cổ tay nhân viên giao hàng, thuận thế cắm vào máu thịt.
Vận chuyển sáo rút nhanh chóng lan rộng khắp cơ thể. Chúc mừng ký chủ thành công lây nhiễm tiến hóa +1. Âm báo của hệ thống vang lên. Trong đầu tôi cũng có một thông tin về người giao hàng. Xem xong thông tin của Đường Nhất Sơn, tôi cũng để ý chính mình giá trị tiến hóa của độ khó thuộc tính cũng trở thành 2/10. Tâm tôi động đậy, đã ra một mệnh lệnh. Đường Nhất Sơn thì làm theo nội dung mệnh lệnh mở cửa rời đi. Một tiếng tiếp theo, tôi dùng biện pháp tương tự. Tất cả nhân viên đến giao hàng đều bị nhiễm bệnh. Và một số nhân viên giao hàng sau khi bị tôi lây nhiễm, tất cả rời khỏi khu phố theo lệnh của tôi. Các hướng đi khác nhau. Miễn là tôi ra lệnh, thây ma lâu dài sẽ bộc lộ bản chất thật sự, bắt đầu rớt chóc, mở đầu cho ngày tận thế. Tất nhiên, có một lỗ hổng trong kế hoạch này. Nhiều nơi xảy ra khủng hoảng zombie. Tất cả đều do người bán hàng gây ra. Chắc chắn sẽ làm cho đồn cảnh sát nghi ngờ. Phòng tuần tra chắc chắn sẽ tìm thấy trên đầu tôi. Nhưng tiền đề của tất cả những điều này, thành phố không hoảng loạn. Trong trường hợp hòa bình, miễn là đủ lâu, một khi tốc độ lây nhiễm của xác sống sự náo động đủ lớn, phòng tuần tra chỉ có thể tìm cách ngăn chặn sự hoảng loạn trước, không có thời gian để điều tra. Như vậy, lỗ hổng này không đủ bằng chứng. Chúc mừng vật chủ đã lây nhiễm thành công cho thế giới. Tiến hóa thành công. Khi lời nói thốt ra, một luồng năng lượng đột nhiên xuất hiện trong cơ thể. Bị hấp dẫn bởi năng lượng này, tôi có thể cảm thấy rõ ràng sức mạnh của mình đang dần tăng lên. Chúc mừng máy chủ đã tiến hóa xong. Tất cả đều là ma trận zombie cấp 1, có được khả năng tái tạo chi. Tôi thấy vậy hài lòng gật đầu. Nhìn vào bảng thuộc tính của riêng, 121 đường phố, một trong những nơi đông đúc nhất. Một nhân viên giao hàng nhìn chằm chằm vào người đi ngang qua. Mặc dù đeo khẩu trang, không thể che giấu sự phấn khích trên khuôn mặt. Đây là một thanh niên mặc đồ hàng hiệu. Đi đến bên nhân viên giao hàng, đổ một đống tiền vào mặt nhân viên giao hàng. Lão tử tối nay vui vẻ, số tiền này sẽ thưởng cho cậu. Nhanh chóng nhặt tiền đi. Đừng ở đây ảnh hưởng đến nhã hứng của ta. Nhân viên giao hàng nghe thấy tiếng động không đi nhặt tiền rơi khắp sàn. Nhân viên giao hàng trong đầu đột nhiên nhận được một mệnh lệnh. Khi nhận được đơn hàng, nhân viên giao hàng không còn như con sói đói lao vào đá, vẫy tay về phía chàng trai trẻ. Khi người trẻ không phản ứng, rồi ném người thanh niên xuống đất. Tôi ra lệnh thây ma. Sau khi cắn chất phú nhị đại, đám đông đi ngang qua có người sợ hãi liên tục lùi lại, nhưng nhiều người bị thúc đẩy bởi sự tò mò. Nhanh chóng tập trung lại đây. Đứng ở xa lấy điện thoại ra quay video lại. Người này đáng chết. Tôi cứ tưởng có mấy đồng tiền thối là có thể dễ dàng trả đạp lên phẩm giá của nhân viên giao hàng cũng vậy. Để thằng nhóc như người lấy tiền của bố mẹ đi ra kiêu ngạo. Tại sao tôi càng xem càng thấy rung mình? Vậy nhân viên giao hàng không phải là thây ma phải không? Tiểu tử cậu sợ là khủng hoảng sinh hóa xem quá nhiều phải không? Trong số đó cũng có người tốt bụng gọi điện thoại cho đồn cảnh sát. Đây là thây ma lại tràn ngập đám đông xem náo nhiệt. Một vài cái chớp mắt, nhiều người bị ngã xuống vũng máu. Cho đến lúc này, đám đông mới ý thức được nguy hiểm, chạy trốn khỏi hiện trường nhanh nhất có thể. Ở đây vốn đông người, lập tức hiện ra một đám đông đúc người đẩy người. Nhân viên an ninh phụ trách nắm chặt dùi cui trong tay và đi ngược dòng. Lúc này, một cô gái vừa bị nhân viên giao hàng cào vào cánh tay, đột nhiên phát điên lên cắn cơ thể của bạn trai bên cạnh. Chỉ đấu tranh chưa đầy 2 giây, đầu thì bị giọng nói của cô gái làm loạn. Nhân viên bảo lãnh nhìn thấy cảnh này, sợ hãi, quay lại và chạy. Họ không muốn mất mạng vì công việc. Với sự lây nhiễm, ngày càng có nhiều người trở thành thây ma. Đường phố đông đúc trở thành một quốc gia. Mỗi người dùng toàn bộ sức lực để đẩy ra ngoài. Một số đàn ông và phụ nữ nhỏ bé bị đè chết trong sự hỗn loạn này. Với cái này, những sự kiện tương tự đã được tổ chức ở nhiều nơi ở Thanh Châu. Nhân viên làm nhiệm vụ của đồn cảnh sát nhận được 121 cuộc gọi rất người. Mở to mắt. Phòng tuần tra ở đâu? Vừa cúp máy, có một cuộc gọi báo án khác. Có một sinh viên ở Đại học Thanh Châu bị điên. Đang điên cuồng giết chết các bạn học khác trong ký túc xá. Hơn 30 người bị thương. Hiện tại toàn bộ tòa nhà ký túc xá đã bị phong tỏa. Yêu cầu hỗ trợ. Vài phút tới, mỗi khi điện thoại bị cúp, có một cuộc gọi mới đến. Tất cả đều giống nhau. Lúc này đội trưởng Lý Diễn xông vào, nhanh chóng tập hợp cho tôi. Đội trưởng, nhiều cái chết đã xảy ra. Cái chết. Cuộc khủng hoảng zombie đã nổ ra. Thôi nào, tập hợp vũ trang. Tôi sẽ đồng ý giải thích. 1 phút nữa, bên ngoài phòng tuần tra, tất cả nhân viên làm nhiệm vụ đã tập hợp xong. Đội trưởng Lý Diễn dùng điện thoại di động cho mọi người xem. 121 đường phố. Chuyện này đang diễn ra ở nhiều nơi. Cấp cao đã bị báo động và lệnh tử hình đối với đồn cảnh sát Thanh Châu. Trước bình minh phải giải quyết, tất cả nhân viên mất kiểm soát sẽ trấn áp hoảng loạn. Nếu chuyện này xử lý không tốt, tất cả chúng ta sẽ bị xử lý. Mọi người phải giữ khoảng cách trong quá trình hành động. Nếu không thể trấn áp trong thời gian ngắn, hãy chờ hỗ trợ. Nghe hiểu không? Nhân viên giao hàng zombie ở nhiều nơi ở Thanh Châu gây thương vong lớn. Trong vài phút xảy ra chuyện đã lan truyền trên mạng. Hình ảnh tàn nhẫn của các loại máu, video xuất hiện trong tầm nhìn của công chúng. Lúc này phát biểu trên diễn đàn càng là một mảnh hỗn loạn. Tình hình hiện tại của Thanh Châu, sự lây lan của một người sống sót không, gây sốc cho cả nước. Trong phòng họp hội nghị của thủ đô chính phủ, từ khi nhận được tin nhắn đến bây giờ chỉ mới 10 phút qua, tình hình đã phát triển đến mức báo động cả nước. Các bạn nghĩ sao? Tổng giám đốc phòng tuần chống Lý Trường Khanh cúi đầu, nói biết được tin tức lần đầu tiên. Tôi đã ra lệnh cho toàn bộ đội tuần tra chống Thanh Châu ra ngoài, đàn áp thây ma. Xin yên tâm, trước bình minh, sự hỗn loạn ở Thanh Châu chắc chắn sẽ nếu là trước bình minh không thể bình định. Lý Trường Khanh nghe vậy sửng sốt, lúc này bị sợ không dám nói chuyện. Chỉ hơn 10 phút,
Số lượng thây ma tăng từ mấy chục lên gần ngàn. Để phòng ngừa, tôi quyết định điều động Quyền Châu, Vũ Châu, Đồng Châu và nhiều thành phố lân cận khác với Thanh Châu. Nhân viên đồn cảnh sát vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Tập trung bên ngoài Thanh Châu. Lời này vừa thốt, mọi người trong phòng họp đều ngạc nhiên. Từ bỏ Thanh Châu bắt đầu là từ bỏ hàng triệu sinh mạng. Chuyện của Thanh Châu lan truyền quá nhanh trên mạng. Nỗi sợ hãi. Có muốn gỡ xuống tất cả nội dung liên quan để trấn an công chúng không? Giữ sự hoảng loạn xuống. Lần đầu tiên xảy ra chuyện không kịp chặn tin tức. Bây giờ làm thêm thì có ích gì? Thật sự con người dân là kẻ ngốc sao? Chuyện đã xảy ra rồi, đừng nghĩ làm thế nào để che giấu, mà là phải đưa ra phương án cụ thể cho quần chúng. Nếu các người không muốn nói gì, tiếp theo, chúng ta sẽ thảo luận trực tiếp công trình phong tỏa nên tiến hành như thế nào. Lúc này tôi xem tin tức trên điện thoại. Khóe miệng gợi lên một nụ cười, khuyến khích những người có khả năng cầm vũ khí chống lại. Theo tôi, không có gì để cười nữa. Khoảng cách sức mạnh giữa con người và thây ma chỉ dựa vào một người sao có thể là đối thủ của Sambi. Đối với nhân viên vũ trang của đồn cảnh sát, chúng có khả năng rất xác sống. Nhưng tôi đã dẫn đầu rồi, tôi sẽ cho họ cơ hội này. Phòng tuần tra hiện chỉ có 10 đội, nhân số nhỏ. Theo tôi, chắc chắn là đang tìm chớp. Tôi nhìn qua cửa sổ con phố hỗn loạn. Tiêu Văn Tĩnh, cô cũng nên hành động. Sau đó Tiêu Văn Tĩnh liền đi ra ngoài. Bên ngoài ký túc xá bị phong tỏa của Đại học Thanh Châu. Hiệu trưởng và nhân viên bảo vệ vội vàng chạy vòng quanh. Lúc này Lý Oánh dẫn người đến ký túc xá. Dưới lầu thấy cánh cửa bị khóa. Vi Chu Vũ, tình hình bên trong ký túc xá bây giờ thế nào? Các camera bên trong đều bị phá hủy. Tình hình cụ thể tôi cũng không biết, nhưng dựa trên phản ứng của phòng giám sát trước đó, xác sống ở khắp mọi tầng. Giọng hiệu trưởng vừa rơi xuống, đột nhiên nghe thấy một tiếng hét phát ra từ phía trên. Mọi người nhìn lên, chỉ thấy một học sinh ôm chặt lấy thây ma, nhảy xuống từ tầng 6. Học sinh mất đi sức sống, xác sống đó có đệm học sinh, nhưng sau đầu vẫn bị đập vỡ. Bị thương nặng như vậy, thây ma không chớp, liền đứng dậy, nhanh chóng chạy về phía đám người của hiệu trưởng. Hiệu trưởng, nhân viên bảo vệ sợ hãi quay lưng bỏ chạy. Thấy thây ma đến gần, Lý Diễn rút súng bắn vào đầu thây ma. Sau khi đầu thây ma nổ tung, anh ta mới ngã xuống đất. Không có động tĩnh. Mở cửa ra, chúng ta vào cứu người là không được. Một khi mở cửa, nếu để thây ma bên trong xông ra ngoài, cả trường sẽ chớp. Không đợi Lý Diễn cãi nhau với hiệu trưởng, một con xác sống nhảy từ cửa sổ tầng 2-3 xuống. Khoảnh khắc hạ cánh, họ lần lượt khóa chặt con mồi và chạy đến. Hiệu trưởng vừa định bỏ trốn, bị một cái thây ma rơi xuống đất. Lý Diễn mấy người nhìn thấy vậy của quyết nổ súng, nhưng bị thu hút bởi tiếng súng. Thây ma từ 4 phương 8 hướng Lý Diễn 5 người xông đến. Đại úy, những con quái vật này có số lượng nhiều, 5 người chúng ta không phải là đối thủ. Đi thôi. Lời nói vừa rơi xuống, một thây ma nhảy xuống từ trên đầu họ. Lý Diễn phản ứng nhanh chóng né tránh tấn công, nhưng Vương Mãnh bị thây ma đè ngã xuống đất, cổ họng bị cắn đứt. Những thây ma xông đến 4 phía sắp bao vây bọn họ. Vì sự an toàn của các đồng đội còn lại, hắn chỉ có thể ra lệnh rút lui. Xác sống liên tục nhảy xuống, không cho họ cơ hội đột phá. Lý Diễn thấy nhiều thây ma không buông cột sống cổ cho một nhóm người của mình, cũng nên nhận thức. Tất cả thây ma rõ ràng có khả năng rớt ra ngoài cửa sổ tầng 2-3, nhưng lại cảm thấy khó sử dụng cho 5 người mình. Đám thây ma dường như đã chuẩn bị từ lâu rồi, để đợi họ đến đánh chúng đòn. Bất ngờ, trong khoảnh khắc nghĩ đến khả năng này, hắn không dám tưởng tượng một đám quái vật có trí tuệ biết hợp tác thật sự có thể dễ dàng bị tiêu diệt. Lúc này phía sau 4 người đột nhiên truyền đến một khẩu súng. Lý Diễn cảm giác lưng một cái súng sáng, ngã xuống đất. Hắn nhìn lại, gần thấy Vương Mãnh đã chớp, lại đứng lên, cầm một khẩu súng lục đang bắn vào một nhóm người của mình. Lý Diễn một đội đi giải cứu khủng hoảng Đại học Thanh Châu. Không ngờ, đồng đội bị nhiễm virus Sambi liên tiếp bị bắn chớp. Cuối cùng, không ai trong số 9 tiểu đội được tha. Tất cả đều trở thành thành viên của Sambi. Kể từ đó không ai biết về sự bùng phát của thây ma là do 9 nhân viên giao hàng gây ra. 10 phòng tuần tra, tin tức đội hình trở thành thây ma lan truyền. Toàn bộ những người sống sót ở Thanh Châu đều sôi sục. Trong một thời gian, dân chúng ở Thanh Châu nổi lên. Nhiều người sống sót thu dọn đồ đạc và lái xe đi. Nhưng cũng có người vỡ trận. Trong một phòng thuê, nhìn thấy tin phòng tuần tra bị tiêu diệt hoàn toàn mất đi hy vọng. Đột nhiên anh ta đứng dậy, nắm chặt tay và bước ra khỏi phòng. Hắn bạo lực đá vào cửa nhà cô hàng xóm kế bên. Bước vào, nhìn thấy cuộn tròn trong góc người phụ nữ với đôi mắt đầy sợ hãi, không nói hai lời, tiến lên đánh vào mặt. Đồng thời miệng giận dữ mắng mỏ này thì cô coi thường tôi, để cô nói xấu tôi ở khắp mọi nơi. Đàn ông thông qua cách bạo lực này thể hiện sự oán giận dồn nén trong sâu thẳm trái tim. Cuối cùng thô bạo ném người phụ nữ xuống ghế sofa để thỏa mãn sự trống rỗng của cơ thể trong nhiều năm. Trong một tòa nhà, một nhóm nhân viên làm thêm giờ đột nhiên xuất hiện thây ma nhốt ở công ty. Mọi người đều mong chờ, nghĩ đội tuần tra sẽ sớm đến giải cứu họ. Khi biết nhân viên tuần tra đều biến thành thây ma, mọi người đều sụp đổ. Một người đàn ông trong đám đông có vẻ mặt ủ rũ. Nếu không thể sống, mọi người cùng chót đi. Chỉ thấy hắn ở dưới ánh mắt mọi người khiếp sợ, lấy chìa khóa ra và mở cửa. Tiếng hét vang lên khắp tòa nhà. Chưa đầy nửa tiếng, phản xáo khủng hoảng Sambi ngày càng lớn. Toàn bộ Thanh Châu bị bao phủ bởi hoảng loạn và tuyệt vọng. Tôi hiểu qua tin tức và các kênh khác, xác chất Thanh Châu gây chấn động cả nước. Cười hài lòng, chia sẻ thông tin, tôi cảm nhận được Tiêu Văn Tĩnh đã lây nhiễm cho hàng chục người trong khu vực. Quay lại theo lệnh của tôi đang chuẩn bị thu hoạch một làn sóng tiến hóa. Đột nhiên tôi phát hiện nhiều xác chết cùng lúc chớp.
Tôi đang chuẩn bị sử dụng chia sẻ thông tin để xem tình hình. Đầu thây ma bị nổ tung, chia sẻ cũng kết thúc. Tôi cau mày, không biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi mở điện thoại ra xem tin tức đăng phát. Một chiếc xe bọc thép xuất hiện trên đường phố thành phố. Cho dù là xác sống hay không, tất cả đánh thành dây. Tôi thấy đồn cảnh sát dùng biện pháp bá quyền như vậy. Không ngạc nhiên, bởi vì họ không có sự lựa chọn. Nhưng cách làm hiện tại của họ đã muộn rồi. Muốn ngăn chặn thảm họa này, trừ khi các người làm nổ tung thành phố này. Tôi đã tìm ra chuyện gì. Lập tức ra lệnh cho tất cả thây ma rải rác ở các khu vực, lấy 5-6 đến một nhóm trốn trong bóng tối để tấn công lén lút. Chỉ có như vậy, trong cuộc đối thoại này với đồn cảnh sát, tôi luôn có thể chủ động. Lúc này, Tiêu Văn Tĩnh và mấy cái thây ma đã chờ ở hành lang. Tôi hài lòng gật đầu nói, bắt đầu đi. Tiêu Văn Tĩnh và mấy cái thây ma điên cuồng phá cửa nhà hàng xóm. Họ nhanh chóng xông vào nhà, đánh bại họ bằng bạo lực. Cho tôi vào và thưởng thức. Tôi thấy vậy sải bước vào số 1 phòng trong nhà. Trong nhà, người phụ nữ đầy vết thương bị thây ma dẫm dưới chân. Cô ấy vẫn đang cố gắng hết sức để bảo vệ điều gì đó. Tôi ngửi thấy mùi người sống trong phòng ngủ. Một cước đá mở cửa phòng ngủ. Tôi nhìn chằm chằm một cô bé ngồi trên giường chỉ có 10 mấy tuổi ngây thơ bước lên. Nhìn một cô bé dễ thương như vậy, tôi đưa tay nhẹ nhàng vuốt ve đầu cô bé. Giây tiếp theo, tôi không ngần ngại kết thúc cuộc đời nó. Sau khi làm xong, tôi vào phòng kế tiếp. Trong nhà, người đàn ông thấy Tiêu Văn Tĩnh lần đầu tiên không ăn. Hắn vui mừng khôn xiết, cúi đầu cảm ơn Tiêu Văn Tĩnh. Khi thấy tôi bước vào, Tiêu Văn Tĩnh chủ động nhượng bộ. Hắn nhất thời nghĩ ra cái gì, quỳ xuống trước mặt tôi. Giống như một ông già nằm trên ghế sofa đi lại khó khăn thế nào. Đừng ăn tôi, ăn cái ông già đi. Tôi nghe lời nói của đàn ông, bỏ qua nỗi sợ hãi của đàn ông, nâng lòng bàn chân lên và dẫm lên đầu người đàn ông. Hai cái này đều là của ngươi. Sau đó tôi giải quyết tất cả những người sống sót trong những ngôi nhà còn lại. Phòng an ninh cộng đồng, một vài nhân viên an ninh. Sau khi biết được phòng tuần tra hỏa lực nặng nề trấn áp thây ma, có phòng tuần tra sấm sét ra tay. Cuộc khủng hoảng này ở Thanh Châu cuối cùng cũng sắp được giải tỏa. Đội tuần tra đã kết thúc sớm hơn rồi. Tôi cũng có thể về nhà dự sinh nhật con trai. Đột nhiên tiếng đập mạnh vào cửa ra vào và cửa sổ. Tiếng hét của thây ma vang lên. Những người vừa có hy vọng, sợ hãi nhìn ra ngoài phòng bảo vệ. Không biết khi nào, bọn thây ma đã bao vây phòng an ninh. Phương pháp sấm sét của phòng tuần tra cho họ thấy hy vọng. Chưa bao giờ nghĩ rằng cơn ác mộng chỉ mới bắt đầu. Tiếp tục ở lại phòng bảo an chỉ có đường chết. Nếu muốn sống, bạn phải có can đảm để chạy ra ngoài với tôi. Dương Điền là cựu chiến binh đối mặt với nguy hiểm không quyết định ngay lập tức. Những người còn lại biết sức mạnh của Dương Điền rất mạnh, là cứu cánh duy nhất của họ. Dơm đều theo sau. Cửa bị kéo ra. Dương Điền kiềm chế thây ma. Chạy đi. Mấy người chỉ còn sống, dùng hết sức lao ra ngoài. Dương Tư Văn là người phụ nữ duy nhất, lập tức bị ném đến phía cuối cùng. Giúp tôi một tay, tôi không muốn chết. Cứu tôi với. Chỉ có Dương Tư Văn là tự cứu mình. Níu lấy người bảo vệ phía trước, dùng sức kéo khiến đối phương ngã xuống đất. Cô ta nhanh chóng vượt qua bảo vệ và tiến về phía trước. Sự hy sinh của người này đã giữ chân bọn thây ma. Khoảnh khắc, vài người vô tình xông vào bãi đỗ xe ngầm. Trốn trong xe, để đám thây ma đuổi theo lại phía sau. Đồ đàn bà độc ác, cô đã rót tiểu châu. Cô để một đứa trẻ vừa tròn 1 tuổi mất bố. Nhà anh ta chính thức bùng phát một trong những khu vực khủng hoảng thây ma. Trở về cứu con trai cũng là con đường chết. Dù sao thì anh ấy cũng sẽ đổi cái chết của hắn cho tất cả chúng ta. Tôi đã nhận hết tội rồi. Tôi đã làm gì sai? Mặc dù họ đã thành công rời khỏi cộng đồng, nhưng không có nghĩa là nó an toàn. Có thể chạy trốn khỏi Thanh Châu, đó là cách duy nhất để tự cứu mình. Tình hình hiện tại của Thanh Châu cũng đã được live stream trên toàn người dân ở các thành phố lân cận với Thanh Châu nhìn thấy vô số người sống sót chạy trốn khỏi Thanh Châu, chửi thề trước màn hình. Họ muốn gì? Muốn tiếp tục mở rộng cuộc khủng hoảng ở Thanh Châu. Tại sao không phong tỏa Thanh Châu? Chẳng lẽ thật sự muốn cho lũ chuột này trốn thoát sao? Rời khỏi đường cao tốc ở Thanh Châu. Ha ha, lão tử thoát được, lão tử sẽ không chết đâu. Đám đông chạy trốn khỏi Thanh Châu vừa vào trạm thu phí. Tôi thấy một chiếc xe chống nổ và xe tăng vũ trang chặn đường chúng. Nhưng đội hình này không làm cho kẻ chạy trốn sợ hãi, còn phấn khích hơn. Họ chắc chắn là nhân viên tuần tra cùng thuyền. Chắc họ đến để cứu chúng ta. Nhưng theo một giọng nói truyền đến, tiếng reo hò dừng lại. Tất cả xe dừng lại. Tất cả nhân viên trên xe đều xuống xe và trở về Thanh Châu. Trước khi cuộc khủng hoảng được dỡ bỏ, không ai được phép rời khỏi khu vực Thanh Châu. Kẻ liều lĩnh tự tiện chạy trốn, lập tức rớt chết. Một chiếc đang ở phía trước. Xe chạy bất chấp mệnh lệnh bị bắn. Những người trong xe không kịp chạy thoát, chiếc xe phát nổ. Cuối cùng họ cũng phản ứng lại. Đội tuần tra không đến để cứu họ, mà là để ngăn họ chạy trốn khỏi Thanh Châu.